Em gái tớ lén lấy tiền mua nhà tớ vất vả để dành, đem cho một ông chú độc thân cưới vợ. Sau đó, cô vợ của ông chú bỏ trốn mất. Em gái lại giúp ông ấy nhốt tớ lại, bắt tớ sinh con cho ông ta. Cuối cùng, tớ bị hành hạ đến phát điên, không tự lo cho mình được nữa. Còn em gái lại cùng ông chú được mọi người khen là người tốt. Mở mắt lần nữa, tớ quay về. Ngày tiền mua nhà chưa bị em gái lấy mất. Chị ơi, con gái mua nhà làm gì chứ? Dù sao sau này cũng đi lấy chồng thôi. Chị cho chủ Lý tiền này đi, để chú ấy cưới được vợ cho vui nhà. Thấy tớ không vui vẻ gì, em gái vẫn cố thuyết phục. Chị ơi, chú Lý là người cuối cùng nhà họ Lý đấy. Nếu không cưới được vợ, nhà họ tuyệt hậu luôn mất. Chị không thể để chú ấy mang tội lớn vậy đâu. Tớ cười khẩy, nghe cứ như tớ cầm chú ấy cưới vợ không bằng. Chẳng phải vì chú ấy hay đánh vợ cũ nên cô ấy bỏ đi sao? Gần đây ai dám gả con gái cho chú ấy chứ? Đấy là do vợ cũ không biết nhường chú ấy, nên chú ấy mới lỡ tay thôi. Giờ chú ấy lớn tuổi rồi, biết thương người lắm. Chú ấy tốt thế, sao em không lấy chú ấy đi? Bất ngờ chưa gì, mẹ ở bên cạnh bước tới tát tớ một cái. Dám nói đùa với em gái mày lần nữa xem. Như Yên là con cưng của tao. Chú Lý già khú đấy kia xứng với nó chỗ nào? Đúng là mẹ tớ đấy. Kiếp trước còn giúp em gái trói tớ lại, gửi tớ cho chú Lý để sinh con. Cùng là con gái, sao mẹ lại đối xử với tụi tớ khác nhau một trời một vực vậy chứ? Em gái ôm tay mẹ. Mẹ ơi, đừng đánh chị. Chị chỉ mải mê tiền bạc thôi. Con sẽ khuyên chị sẽ nghe mà. Tớ mặt lạnh tanh, quay tay tát lại em gái hai cái. Mẹ hét lên, đồ mất dạy. Mày làm gì vậy? Đánh tao à? Thì tao đánh con gái mày thôi. Nghe vậy, mẹ tức đến giơ tay lên. Tớ chẳng sợ chút nào, còn đưa mặt lại gần tay mẹ. Có giỏi thì đánh đi. Đánh tao một cái, tao trả lại con mày hai cái. Mẹ cứng người, không đánh nổi. Cuối cùng đẩy tớ một cái thật mạnh. Cút ra khỏi nhà tao, tao không có đứa con như mày. Tớ bị đuổi khỏi nhà. Trước khi đi, em gái còn nắm tay tớ không buông. Chị ơi, chỉ cần chị cho chủ Lý tiền, em sẽ thuyết phục mẹ cho chị về lại. Ngốc mới quay lại, tớ ra ngoài thuê chung nhà với đồng nghiệp. Dù chỉ vài mét vuông, nhưng tớ thấy đủ lắm rồi. Tiếp đó, tớ đến khu phía Tây đến nơi giá nhà sau này tăng vọt. Mua ngay một căn nhà, số tiền tiết kiệm của tớ đủ trả trước cho 2 căn ở khu Tây. Còn dư chút để sửa sang. Tiền vay thì cố chút cũng trả được, nên tớ mua luôn 2 căn một lúc. Mua nhà xong, tớ cảm thấy lòng mình vững vàng hẳn. Nhưng ngày yên bình chẳng kéo dài lâu. Hôm đó vừa bước vào cửa, tớ thấy em gái và chú Lý ngồi trên sofa nhà tớ. Thấy tớ, cả hai vội chạy ùa tới chỗ tớ. Ánh mắt chú Lý đầy vẻ kỳ lạ. Nhớ lại kiếp trước bị chú ấy nhốt lại, bị đánh liên tục, bị ép bỏ con. Tớ bất giác muốn chạy trốn, móng tay cắm vào lòng bàn tay. Đau đớn giúp tớ bình tĩnh lại chút. Mấy người vào đây bằng cách nào? Bạn cùng nhà biết em là em gái chị. Lúc cậu ấy đi ra ngoài thì cho em vào. Em gái kéo chú Lý lại gần. Chị ơi, chị giúp chú Lý đi mà. Chị xem, chú ấy thật thà ghê. Cưới vợ rồi chắc chắn sẽ thương vợ lắm luôn. Chú Lý cười với tớ, trông chẳng tử tế chút nào. Cháu gái, cháu xinh ghê ha. Em gái véo chú Lý một cái, ra hiệu chú ấy ngoan ngoãn chút. Thấy tớ chẳng phản ứng, em gái khóc lóc. Chị ơi, chú Lý lớn tuổi rồi, chưa được hưởng cuộc sống vợ con ấm êm đâu. Chị không thể giúp chú ấy sao? Tớ nghe mà chỉ muốn cười. Em gái tớ sao dám nói mấy lời này chứ? Chú Lý tê tét, cháu giúp chú nhé. Chú sẽ tốt với vợ lắm. Ánh mắt chú ấy nhìn tớ, làm tớ nổi hết da gà luôn. Tớ thật sự không có tiền. Sao chị lại không có tiền được? Em gái lớn tiếng chất vấn tớ. Mẹ biết chị để dành được hẳn 80 triệu mà. Chị ơi, chị không thể vì mua nhà mà bỏ mặc hạnh phúc nửa đời sau của chú ấy. Như vậy ích kỷ lắm. Tớ cười khẩy. Hạnh phúc của chú ấy liên quan gì tới tớ? Tớ lấy chìa khóa mở cửa phòng ngủ, đặt túi xuống. Em gái đi theo tớ vào. Nhìn thấy két sắt ở góc tường, mắt em sáng rực lên. Tớ vào nhà vệ sinh,
Hy vọng lúc ra ngoài, mấy người đã biến khỏi đây rồi. Em gái mím môi nhìn tớ. Cuối cùng phun ra, đừng khinh người trẻ nghèo. 5 phút sau, tớ từ nhà vệ sinh bước ra. Họ đã biến mất. Nhưng trong két sắt, 50 triệu tiền mặt của bạn cùng nhà cũng không cánh mà bay. Tớ nhếch môi cười. Quả nhiên em gái tớ chưa bao giờ làm tớ thất vọng. Về khoản làm người khác thất vọng, lần này em ấy lấy tiền của bạn thân tớ. Chứ không phải thứ mẹ có thể lấp liếm được đâu. Em ấy cũng nên chịu chút bài học rồi. Bạn thân biết chuyện em gái làm. Ngỡ ngàng luôn. Em gái cậu sao lại lo cho chú Lý thế nhỉ? Định làm gì vậy? Thích chú ấy ra hả? Hay thích chú ấy không tắm? Ai mà biết được. Tại sao em gái tớ lại tốt với chú Lý thế? Là điều hai kiết tớ chẳng hiểu nổi. Tớ nghĩ, lần này có lẽ tớ sẽ tìm ra câu trả lời. Bạn thân bảo, nhanh báo công an đi. Cậu cũng nên để em ấy chịu chút hậu quả, đừng chần chừ nữa. Khi tớ xem vòng bạn bè của hàng xóm, thấy bài đăng nhận thiệp cưới của chú Lý, thì chắc chắn chú ấy đã tiêu tiền rồi. Tớ lập tức báo công an ngay. Camera trong nhà ghi rõ ràng quá trình em gái và chú Lý lấy trộm tiền. Chẳng mấy chốc, công an đến bắt em gái và chú Lý. Lúc bắt chú Lý, chú ấy đang tổ chức tiệc ở làng. Cô vợ ngoại quốc chú ấy mua về thấy công an. Chạy nhanh hơn thỏ luôn. Công an thấy lạ liền tóm luôn cô ta. Xong cũng bắt luôn. Sau khi hỏi han, hóa ra cô ta là người trong giả làm phụ nữ từ nước nhỏ tới. Lừa tiền của người khác. Được tiền chưa bao lâu, cô ta chuồn cùng đồng bọn. Khi chú Lý không để ý, còn tiền chú Lý đưa, bọn họ tiêu gần hết rồi. Chẳng lấy lại được, em gái tớ biết chuyện thì la toáng. Cào lên tức tối, sao người thật thà luôn bị hại vậy chứ? Chú Lý lớn tuổi rồi, cưới vợ có dễ đâu mà. Các anh công an ơi, phải bắt cô ta chịu phạt đi chứ. Cô công an nghe xong ngớ người. Em lấy trộm tiền của chị gái. Em cũng chẳng tốt đẹp gì đâu. Lo cho bản thân em trước đi nhé. Em gái tớ vẫn cãi cố. Em làm việc tốt mà. Chị ấy tích đức đấy. Chẳng bao lâu sau, mẹ tớ cũng chạy tới. Mẹ tưởng em gái lấy trộm tiền của tớ. Như kiếp trước, lại đổ lỗi cho tớ. Các anh công an ơi, đây toàn là hiểu lầm thôi mà. Con Như Yên nhà tôi ngoan lắm. Làm sao mà đi ăn trộm được chứ? Số tiền này là con gái lớn tôi tự nguyện đưa tôi mà. Tôi không hiểu sao nó lại vu oan. Nói rằng Như Yên lấy trộm tiền của nó. Nói xong mẹ lau nước mắt dưới mí. Có lẽ tại Tình Tình thấy tôi thiên vị chăng? Như Yên từ nhỏ đã thiếu tình cha. Thật đáng thương quá, nên tôi hay quan tâm em nó hơn. Tình Tình chắc không vui trong lòng, nên mới bày trò hại Như Yên. Đều tại tôi không để ý tâm lý của Tình Tình, nên nó mới thành ra thế này. Mẹ tôi đã ngoài 50 tuổi, đứng trước công an lặng lẽ rơi nước mắt. Trông thương lắm luôn. Kiếp trước mẹ cũng làm vậy, khăng khăng bảo tớ vu oan cho em gái. Chẳng ai nghi mẹ lại nói xấu con ruột. Cuối cùng em gái được thả tự do. Tớ không đòi lại được 80 triệu, còn bị họ bôi nhọ trên mạng. Rốt cục mất cả công việc lẫn danh tiếng. Nhưng lần này, mẹ khóc lóc kể lể, mãi mà chẳng ai tin. Mẹ muộn màng nhận ra có gì đó sai sai. Thấy mọi người nhìn mẹ với ánh mắt lạ lùng. Ánh mắt đầy khó chịu và khinh khỉnh. Mẹ trừng mắt nhìn tớ. Có phải Liễu Nhạc Tình nói xấu gì tôi không? Tôi nói cho mà biết. Đứa này từ nhỏ đã thích bịa chuyện rồi. Mọi người đừng tin lời nó nói lung tung. Cuối cùng công an không chịu nổi nữa. Lên tiếng, chuyện là thế này. Con gái nhỏ của bà lấy trộm tiền của bạn Trịnh Giao Giao. Nên bà đừng diễn một mình ở đây nữa. Chẳng ai tin lời bà đâu mà. Mẹ tớ đứng hình. Bà nói gì cơ? Bạn thân tớ, Trịnh Giao Giao, bước ra. Bà già ngốc nghếch luôn rồi hả? Bà diễn mãi luôn đó. Mọi người chỉ xem bà như trò cười thôi.